Đây là chuyến tàu đi bến xe Suối Tiên. Ga tiếp theo là Nhà hát thành phố, An Phú, Rạch Chiếc, Thủ Đức. Hello mọi người, lại là Hùng Mạnh Thọ đây. Hiện tại thì tụi mình đang ở ga Metro Thảo Điền. Do lần trước tập Metro lên sóng thì được mọi người đón nhận rất là nhiều, cho nên hôm nay thì tụi mình sẽ tính làm một tập Metro phần 2, khám phá một cái ga trung tâm là ga Nhà Hát và những cái ga xa xa khác giống như là An Phú, Rạch Chiếc và ga Thủ Đức. Và có rất là nhiều cái địa điểm thú vị. Mọi người cùng đi khám phá với tụi mình nha. Fun fact thú vị là ga Nhà Hát thành phố cũng là ga mà mình hay xuống mỗi khi đi làm buổi sáng với mọi người. Thì buổi sáng mình đi làm tầm 7 giờ rưỡi thì là tàu siêu đông luôn á, cảm giác như là tàu ở Nhật vậy, mọi người đứng chật ních tàu luôn. Còn hôm nay cuối tuần thì tụi mình đi tàu nó thoải mái hơn, rất là ít người. Thì ga này khi buổi sáng mình xuống thì mình sẽ ghé mua Starbucks ở bên đây. Starbucks ở bên đây nè mọi người. Thì thường là mình mang bình theo là sẽ được giảm 10.000. Ngoài ra thì ở ga này mọi người cũng có thể đi cái Rumix ở dưới tầng hầm.
Khu vực ga nhà hát thành phố thì cũng có nhiều chung cư cũ mọi người, nên là mọi người có thể đi cà phê hoặc là đi shopping ở trên đây. Ngoài ra thì mọi người cũng có thể đi shopping ở những cái mall hiện đại hơn, ví dụ như là ở bên Vincom bên đây, hoặc là ở bên đây nữa thì sẽ có Union Square. Đây là chuyến tàu đi bến xe Suối Tiên. Ga tiếp theo là Thủ Đức. Hello mọi người, hiện tại thì tụi mình đang ở ga Thủ Đức. Ở phần 2 này, sau khi mà tìm hiểu, nghiên cứu ở trên mạng xã hội cũng như là Google Maps, thì tụi mình thấy xung quanh ga Thủ Đức cũng có khá nhiều cái địa điểm thú vị. Bình thường mình đi làm á mọi người, thì mình sẽ đi từ ga Thảo Điền đi vào hướng Bến Thành, nghĩa là đi vào trung tâm thành phố mọi người. Còn hôm nay thì tụi mình sẽ đi từ Thảo Điền về hướng Suối Tiên, và cũng là lần đầu mình đi cái tuyến hướng ngược lại Suối Tiên này luôn. Thì bây giờ tụi mình sẽ đến địa điểm đầu tiên, đó là một cái shop quần áo khá là cool. Đường Einstein lần đầu tiên mình thấy luôn đó mọi người. Tụi mình tới ngay lúc tiệm vừa mở cửa luôn mọi người ơi, 10 giờ sáng.
sau khi ghé 2 shop đồ, một shop quần áo với một shop stationery, thì bây giờ tụi mình sẽ đi bộ lên phía trên để ghé một cái cà phê tên là So Far So Good. Tính ra là ở trạm Metro ga Thủ Đức cũng có nhiều chỗ chơi mọi người. Có rất là nhiều shop quần áo với lại quán cà phê nữa. Với lại tụi mình cũng khá bất ngờ là dưới đây cái quy hoạch theo kiểu hình bàn cờ mọi người. Cho nên là đi bộ cũng khá là dễ. Xong rồi hai bên đường có nhiều cây xanh nữa, trông rất là thoáng mát. The doors on the right side will open. The stop after Ranching will be Phước Long. Chiều tối hôm nay thì tụi mình sẽ đi khám phá ga Rạch Chiếc với lại ga An Phú. Ga Rạch Chiếc thì thật ra là hồi đó lúc mà cuối tuần đó tụi mình có chạy vòng quanh khu này, xong cái có thấy một tiệm bánh xèo miền Trung cũng khá là ngon, cái xong rồi chạy vô ăn thử, cái khá là hợp khẩu vị với lại giá cũng rẻ nữa mọi người, cho nên là tính là quay cho mọi người coi luôn. Xong rồi cũng trong đợt đó thì tụi mình đi vòng vòng thấy cũng không có một quán cà phê mới mở, cho nên là hôm nay cũng sẽ đi khám phá. Chà là cái bộ vậy thôi.
Đây là chuyến tàu đi Bến Thành, ga tiếp theo là An Phú. Metro ga An Phú thì sẽ dừng ngay Vincom Megamall luôn á mọi người. Thì nếu mà mọi người xuống ga An Phú thì cũng có thể vào đây chơi. Hôm nay thì tụi mình sẽ đi dọc theo cái Mastery Thảo Điền, xong rồi sẽ đến khu mà cái đường số 10 với đường số 9 đó mọi người. Thì đây cũng có rất là nhiều cái cà phê với lại hàng quán ăn uống, ví dụ như là Every Hat nè, rồi Mặn Mòi hay là Orland Place. Nhưng mà mấy chỗ đó thì mấy lần trước tụi mình đã đi rồi, cho nên là hôm nay tụi mình sẽ đi những chỗ mới. Lần đầu tiên ăn mì lạnh thấy sao? Ngon quá luôn á, vị rất là vừa miệng, thanh nhưng mà rất là vừa miệng. Nó có lạnh không? Có nha, siêu lạnh luôn.